Trời nổi báo to đùng, mẹ tớ lại cứ đòi mở cửa sổ cho thoáng. Tớ bảo mẹ, mở cửa nguy hiểm lắm, kéo mẹ vào trong luôn. Nhưng lúc tớ ngủ say, mẹ lén mở toang cửa ban công. Bao ua vào phòng khách ngay tức thì. Thổi bay tớ lơ lửng giữa không trung. Tớ cầu cứu, mẹ ơi kéo con với. Nhưng mẹ lại đạp tớ một phát. Đừng trách mẹ ác nhé. Chờ con đi xa, nhà cửa với tiền bạc sẽ thuộc về em trai con hết. Cuối cùng tớ bị cuốn vào vòng xoáy, bay tự do mà biến mất. Còn mẹ thì lấy hết tiền tiết kiệm của tớ, vắt kiệt mọi giá trị của tớ luôn. Mở mắt lần nữa, tớ quay về 3 tiếng trước khi bão đến. Lúc này mẹ đang gọi video cho tớ. Mau qua đón bọn mẹ, ngoài này gió to lắm. Thấy mẹ đứng trước ga tàu cao tốc. Gió mạnh như muốn thổi bay mẹ đi. Nhìn cảnh quen thuộc này, tớ nhận ra ngay mình được sống lại. Hóa ra em trai tớ thi đại học trượt, lang thang 2 năm mới nhờ cậy vào trường ôn thi. Lần này bố mẹ dẫn em ấy đến chỗ tớ, muốn em ở lại nhà tớ, nhờ tớ chăm sóc. Kiếp trước, tớ định từ chối, nhưng mẹ mắng tớ là đồ vô ơn. Tớ đành miễn cưỡng đón họ. Nhưng lần này, tớ từ chối thẳng thừng. Con nói rồi, con bận việc lắm. Bảo mọi người đừng đến, về đi nhé. Không thì tự thuê khách sạn. Con không tiếp đâu. Sau khi cúp máy, tớ nghe tin tức báo siêu bão sắp đổ bộ thành phố. Sức gió tối đa hơn cấp 17. Mọi người hãy chuẩn bị phòng tránh. Tớ không chần chừ, lái xe phòng đến chợ nông sản. Kiếp trước tớ chẳng chuẩn bị gì. Chỉ 2 ngày đã ăn hết sạch đồ. Lần này tớ lao ngay đến chợ. Mua khoai tây với cải thìa để lâu được. Cộng thêm hải sản đông lạnh và lẩu gói. Chất đầy cả cốc xe luôn. Cuối cùng tớ ghé quán Tứ Xuyên gọi vài món. Phổi bò xào ớt, cà sốt cay, thịt xào cay, tiết lợn cay. Đóng gói mang về hết. Trong lúc đó, bố mẹ và em trai gọi điện liên tục. Hello, con trai, bố mẹ đến rồi đây. Sao con bắt bọn ta về chứ? Bố mẹ lặn lội xa xôi đến thăm con. Con lại thái độ thế này. Nuôi con đúng là phí công. Anh, sao anh vô tình vậy? Anh có xứng với bố mẹ không? Nhìn mấy tin nhắn này, tớ cười khẩy trong lòng. Em trai tớ ở nhà ăn không ngồi rồi. Nhưng dựa vào lương hưu của bố mẹ, năm nào cũng đổi iPhone đời mới. Sống sướng hơn cả tớ. Con tớ lương 30 triệu. Tháng nào cũng trả 20 triệu tiền nhà. Mẹ con đòi thêm 5 triệu nữa. Nghĩ tới đây, tớ chặn hết cả ba luôn. Rồi tớ bắt đầu tải phim như điên về điện thoại. Để khỏi buồn chán trong ngày bão. Lúc này còn 1 tiếng rưỡi nữa là bão tới. Khi tớ về nhà đấy ắp đồ, định lên lấy xe đẩy để chuyển đồ. Nhưng thấy dấu nước trước cửa. Tớ cảm giác không ổn. Vội mở cửa ra, thấy em trai nằm lăn trên giường tớ. Vừa chơi game vừa chảy rãi. Bố thì phì phèo thuốc lá. Thảm bị cháy thủng mấy lỗ. Mẹ đang lục tung tủ lạnh. Quay ra chào tớ. Con về rồi à? Mẹ thấy tủ lạnh còn kha khá thịt bò. Lát nấu cho em trai con nhé. Mọi người vào nhà tớ kiểu gì vậy? Không phải bảo về rồi sao? Em trai tớ cười khinh khỉnh. Mẹ biết địa chỉ nhà anh từ lâu. Anh quên em làm nghề gì à? Hóa ra 2 năm nay em tớ học nghề sửa khóa. Lần này phá cửa nhà tớ luôn. Tớ cảnh cáo nó, đây là xâm nhập trái phép. Anh gọi cảnh sát bây giờ. Cùng nhà cả. Con làm gì mà căng thế? Mẹ mang trứng với bánh bao cho con đây. Nói rồi mẹ lôi ra mấy túi trứng và bánh thủ công. Nhưng bánh cứng như gạch. Trứng cũng vỡ gần hết. Rồi mẹ còn chê bai nhà tớ. Con ơi, giường này đẹp đấy. Sau này cho em trai con nhé. Em con đang tuổi lớn. Mấy món cá hồi tươi ngon. Con nhớ mua nhiều cho nó nhé. Tớ nghe mà tức sôi máu. Nhưng bão sắp đến rồi. Dù có báo cảnh sát, cũng chẳng ai đến kịp. Thế là tớ cười tươi. Dạ được mẹ ơi. Dù sao cũng là ngày bão. Mất vài người chắc cũng bình thường ha. Lúc mẹ nấu cơm, tớ gọi cho anh bán bảo hiểm dưới nhà. Lên nhanh đi, tớ mua bảo hiểm nhà và tai nạn. Khi anh ấy đến, tớ thuyết phục mẹ, con muốn mua bảo hiểm cho cả nhà. Mẹ thấy sao?
Bảo hiểm này bao nhiêu tiền vậy? Dù bao nhiêu, con trả hết. Nghe không phải bỏ tiền. Bố mẹ tớ đồng ý ngay, tớ mua gói bảo hiểm tai nạn xịn nhất. Có chuyện gì được bồi thường 100 triệu. Đến lúc ký hợp đồng, bố mẹ điền tên em trai vào phần người thụ hưởng. Em con không giỏi giang như con. Bố mẹ phải để lại lối thoát cho nó. Tớ gật gù. Mẹ nói đúng. Em trai tương lai sáng lạn mà. Sau khi ký xong, tớ theo anh bảo hiểm về nhà anh ấy. Nhìn tận mắt anh nhập hợp đồng vào máy. Đảm bảo mai có hiệu lực. Lúc này chỉ còn nửa tiếng nữa bão đến. Ngoài cửa sổ mưa to dần. Mẹ cảm thán, thời tiết sao thế này vậy? Tớ bảo mẹ, báo sắp đến rồi. Nhà hết đồ ăn. Con ra siêu thị mua ít rau. Em trai bước tới. Anh, em đi cùng anh. Ở nhà chán chết. Mẹ vội kéo nó lại. Ngoài kia gió to. Để anh con đi là được. Tớ mặc kệ họ. Rời nhà chạy sang bên cạnh. Hàng xóm là bạn tớ. Anh ấy vừa sửa nhà xong. Tớ từng giúp anh ấy trông coi lúc sửa. Nên có chìa khóa. Tớ nhắn tin cho anh ấy. Tớ ở nhà cậu vài ngày nhé. Anh ấy đồng ý ngay. Con gửi 5 triệu tiền lì xì. Ngày báo cậu khóa cửa sổ kỹ nhé. Cẩn thận nha. Tớ vội chạy xuống. Chuyển hết rau củ mua ở chợ. Quăng hết sang đây. Chuẩn bị xong xuôi. Nhìn ngoài trời gió bắt đầu mạnh. Báo chính thức đến rồi. Chỉ một lúc thôi. Báo đã lên tab tìm kiếm. Vài người còn liều quay video. Nhưng nhà cửa nhanh chóng tan hoang. Thậm chí có người bị gió cuốn mất tích. Mọi người mới thấy thảm họa thật. Trốn trong nhà run cầm cập. Tin tức cũng đưa tin, báo sắp vào thành phố. Mọi người đừng ra ngoài. Khóa chặt cửa sổ. Bảo vệ cẩn thận. Tớ kiểm tra hết cửa sổ trong nhà. Xác nhận ổn mới yên tâm. Tiện đói bụng luôn. Tớ hâm nóng đống đồ ăn mang về. Ăn ngon lành. Đúng lúc mẹ gọi đến. Con chặn mẹ rồi hả? Sao gọi mãi không được? Tớ giả vờ xin lỗi. Chắc mạng lỗi mẹ ơi. Có gì không mẹ? Em con thèm qua. Con về mua cho nó nhé. Tớ nhìn mưa gió ngoài kia. Bỗng nảy ra ý hay. Nhưng giờ bão to quá. Con kẹt ở siêu thị rồi. Làm sao đây? Mẹ ai đón con được không? Mẹ im lặng một lúc mới trả lời. Thế con cứ trốn ở siêu thị đi. Nhưng con đói lắm. Siêu thị có đồ ăn. Mẹ chuyển con ít được không? Mẹ nghe xong bực mình. Con đi làm rồi. Mà còn xin tiền nhà. Chẳng ra dáng con trai tí nào. Dù có đưa tiền, con cũng không mang đồ về được. Nói xong mẹ cúp máy luôn. Tớ tò mò tình hình ở nhà. Mở FPV camera lên xem. Thấy mẹ nấu hết hải sản với thịt bò trong tủ. Cả nhà ăn đến chảy cả mỡ mồm. Bố còn càm ràm. Khuya thế này, nó còn chưa mua thuốc lá cho bố. Chẳng biết đi lêu lổng đâu. Tớ nhìn mà buồn cười. Chỉ mong vài ngày tới họ vẫn sống tốt vậy thôi. Mấy ngày nay tớ xem phim, chơi game. Thoải mái khỏi bàn luôn. Nhưng chiều hôm đó, có người gõ cửa. Tớ giật mình. Nhìn ra thấy mẹ đứng ngoài. Họ ăn hết sạch đồ ở nhà. Phải đi xin hàng xóm. Tớ không mở cửa. Mẹ đợi không thấy ai. Qua gõ cửa nhà khác. Nhà kia mở cửa. Mẹ nói ngay, tôi ở nhà bên. Nhà anh có đồ ăn không? Để con trai tôi trả tiền sau. Mì gói một gói 2 triệu. Mẹ hoảng, anh ăn cướp à? Người ta đóng sập cửa. Không mua thì thôi. Thất bại xong, mẹ lại gọi tớ điên cuồng. Con ở siêu thị không thiếu đồ ăn đúng không? Về nhà mang ít đồ cho nhà đi. Không được mẹ ơi. Ngoài kia gió to lắm. Con ra không nổi. Thế con chuyển mẹ ít tiền. Mẹ tìm người mua đồ ăn. Chuyển 10 triệu đi nhé. Tớ tiếp tục từ chối. Mẹ quên à? Lương tháng này con trả nợ nhà hết rồi. Con cũng hết tiền đây. Mẹ nghe xong nổi điên. Thế con tự tìm cách.
Lấy trộm đồ ăn ở siêu thị mang về đi. Chứ để cả nhà đói ở nhà con à? Tớ bất đắc dĩ đáp. Để xem sao đã. Cúp máy xong, mẹ giận dữ hét với bố, con trai anh giỏi rồi. Chẳng nghe lời tôi nữa. Nhưng bố mải xem livestream hát gân. Đẩy mẹ ra. Hét cái gì mà hét, đừng làm phiền bố xem clip. Em trai thì bận chơi game, chẳng quan tâm mẹ. Quả nhiên nhà không có tớ làm chân sai vặt. Chẳng ai để ý mẹ nữa, nhưng tớ không ngờ mẹ lại mở cửa sổ lần nữa.